Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ thực hiện một món ăn ngon nữa từ thịt ba chỉ. Đó là món thịt kho tàu của người Hoa. Theo truyền thuyết của Trung Hoa thì một nhà văn nổi tiếng tên là Su Đông Po đã làm ra món thịt kho tàu này rất là ngon. Bởi vậy cái món thịt kho tàu này có tên của Trung Quốc là Tông Phô Rô. Vì thế hôm nay mình sẽ thực hiện món thịt kho tàu này để gửi tới các bạn. Có bạn đã hỏi mình là bạn đã làm món thịt kho tàu chưa, hãy chia sẻ cho mình biết. Và hôm nay mình cũng sẽ làm món thịt này và các bạn đón xem nhé. Trước tiên mình chuẩn bị sẵn một miếng thịt ba chỉ. Các bạn chọn thịt ba chỉ có nhiều phần mỡ hơn là phần nạc, bởi vì cái thịt kho tàu này chúng ta cần phải mua cái thịt như vậy thì lúc kho thì thịt mới ngon được. 1 cân thịt ba chỉ. Ở đây mình chuẩn bị sẵn một quả dừa tươi. Mình sẽ lấy nước dừa này thay cho nước lạnh để chúng ta kho với thịt. Ở đây tiếp đến là nước tương, rượu xào, còn gọi là rượu nấu ăn, xì dầu đen và 100g đường nâu. Một bó hành lá mình đã rửa sạch cắt khúc như thế này. Một nhánh gừng, các bạn thái lát ra như này. Một nhánh gừng khoảng độ chừng này thôi, các bạn thái lát ra. Và 3 cây cải chip các bạn nhé. Sau đây mình sẽ sơ chế cái phần thịt này ra. Các bạn rửa sạch thịt, cạo lông, và nếu mà thịt có xương á, thì các bạn lọc bỏ phần xương và chúng ta cho lên chảo, áp chảo cái phần da của cái miếng thịt này đi, và sau đó chúng ta rửa lại nước lạnh và chúng ta tiếp tục làm nhé các bạn. Các bạn chuẩn bị bật một cái chảo nóng. Khi thịt đã sơ chế rửa sạch, các bạn lau khô và đợi chảo nóng. Các bạn cầm miếng thịt trên tay như thế này và các bạn kéo căng cái phần da này ra như này. Các bạn kéo căng phần da ra. Và chúng ta đợi chảo nóng, chúng ta đặt cái miếng thịt, cái phần da lên cái mặt chảo nóng này, và chúng ta sẽ áp chảo cái phần da như thế này. Các bạn để chảo không cho dầu nhé, chỉ để là chảo nóng không thôi. Và các bạn day cái phần thịt này cho cái da nó săn lại. Các bạn cứ làm như thế này đến khi mà cái phần da nó săn lại thì thôi. Nó như thế này, nó vàng vàng như thế này được, cái phần trên này chưa được. Chúng ta tiếp tục ra day cho nó săn cái phần da lại. Khi chúng ta lấy miếng thịt ra, nó sẽ như thế này các bạn nhé. Nó sẽ săn hết những cái phần da này là như thế này là được rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ mang ra, chúng ta rửa lại sạch bằng nước lạnh và chúng ta cho vào luộc 10 phút nhé. Sau khi chúng ta rửa lại bằng nước sạch và chúng ta lấy một cái chảo rộng hơn, sâu hơn, chúng ta để miếng thịt vào trong đó và chúng ta luộc sơ miếng thịt đó trong vòng 10 phút các bạn nhé. Các bạn nên để cái khổ thịt dài rộng mà phẳng để luộc vào cái chảo, chứ không phải là ở trong cái nồi mà chật mà các bạn bẻ cong cái miếng thịt vào các bạn luộc, thì lúc đó chúng ta kho cái miếng thịt đấy sẽ không còn được đẹp và hấp dẫn nữa. Chúng ta cần phải sử dụng một cái chảo rộng và sâu lòng như thế này, sâu hơn chút nữa càng tốt để cho ngập miếng thịt. Nhưng mình sử dụng cái chảo rộng như thế này và cũng không được sâu lắm, nhưng chúng ta chỉ cần luộc sơ 10 phút thôi, và sau đó chúng ta lật lại, chúng ta lại rửa sạch bằng nước lạnh thấm khô, và sau đó chúng ta mới cắt ra thành từng miếng nhé các bạn. Sau khi miếng thịt sôi được
1-2 phút các bạn lật mặt thịt ra. Lật mặt thịt cho phần da xuống dưới để cho đều cái miếng thịt này. Chúng ta luộc cho đến hết 10 phút. Rồi các bạn vớt ra nhé. Các bạn hớt bỏ bọt đi cho cái thịt nó sạch. Đây là miếng thịt sau khi luộc 10 phút xong và mình rửa lại bằng nước lạnh và thấm khô bằng giấy thấm. Dừa tươi mình cũng đã lấy phần nước ra được 300ml nước dừa. Và bây giờ cái phần thịt này mình sẽ cắt nó ra để làm món thịt kho tàu nhé các bạn. Ở đây các bạn chia cái miếng cắt cái phần thịt này ra làm sao cho cái miếng thịt của chúng ta thật đẹp mà thành khối vuông nhé các bạn nhé. Chúng ta cắt làm đôi cái phần thịt này ra nữa. Khi cái miếng thịt mà nó không bằng phẳng thì các bạn cắt bỏ bớt cái phần dưới này đi. Thì chúng ta được một miếng thịt vuông vức như thế này. Chúng ta cắt bỏ phía rìa ngoài cho cái miếng thịt bằng phẳng. Chúng ta tạo hình cho cái miếng thịt vuông vức cho đẹp mắt. Đó là những miếng thịt mà mình đã cắt khối vuông ra như thế này. Ở phía dưới mình cắt bỏ đi một chút xíu nữa cho cái miếng thịt nó đứng lên. Những miếng thịt thừa này các bạn có thể sử dụng cho cái phần thịt sốt cà chua để ăn với rau sống cũng rất là tuyệt vời. Các bạn chia cái miếng thịt ra thành khối vuông nhé. Đây là phần thịt ba chỉ mình cắt khối vuông. Và để cẩn thận hơn khi mà kho thịt không bị vỡ, bởi vì cái món thịt này chúng ta nấu rất là lâu, chúng ta đun trong vòng 1 tiếng và sau đó chúng ta lại cho lên hấp trên lồng hấp 1 tiếng rưỡi nữa. Vì thế cho nên cái miếng thịt sau khi chúng ta nấu xong chúng ta ăn thì nó sẽ tan chảy ngay trong miệng, bởi vì rất là mềm. Bởi vậy cho nên mình đã lấy cái phần dây dù mình buộc cái phần thịt này vào để trong khi mà chúng ta kho thì sẽ không làm bị vỡ miếng thịt. Và bây giờ phần thịt đã xong, mình sẽ xếp cái phần hành này xuống dưới các bạn nhé. Các bạn xếp hết cái phần hành lá này xuống dưới cùng. Chúng ta dùng một cái nồi, nếu mà tuyệt vời nhất là cái nồi mà bằng đất thì chúng ta kho thì rất là tuyệt vời, mà nếu không có thì các bạn cũng có thể sử dụng nồi thường. Và chúng ta tiếp đến chúng ta lát lớp gừng ở trên chốc hành nữa. Chúng ta trải lớp gừng nhé, thái mỏng xuống đây. Và tiếp đến là phần thịt chúng ta xếp vào trong xong. Như vậy là đã xếp xong vào trong cái nồi như thế này.
Và cái phần thịt thừa này các bạn cũng có thể xen kẽ vào cho cái nồi thịt, để khi mà cái miếng thịt của chúng ta nó không bị xô đẩy thì các bạn cũng có thể nhét xung quanh cái phần thịt này. Và như vậy cái thịt của chúng ta xếp vào trong nồi như thế này rất là đẹp, phải không các bạn? Và sau đây mình sẽ tra cái phần gia vị vào cái phần nồi thịt này, và sau đó chúng ta sẽ mang đi kho nhé. Đây là phần nước dừa tươi. Một quả dừa mình lấy ra được 300ml nước. Mình sẽ dội vào trong cái phần thịt này. Món thịt kho tàu này thì không có cái phần nước dừa đâu, nhưng mà mình sẽ biến tấu phần thịt kho tàu này cho nước dừa sẽ rất là thơm ngon, thay vì mình sẽ kho vào nước lạnh. Và đây là nước dừa tươi được đóng hộp, mình cũng mua ở trong siêu thị về, và mình sẽ đong thêm 300ml nước nữa thành 700ml nước nhé các bạn. Cái dung tích của cái chai này là 330ml nước. Mình dội lên đều lên cái phần thịt này. Và tiếp sau đây phần nước tương. Các bạn đong vào đây là 60ml nước tương ăn. 60ml tương ăn. Các bạn cũng đổ đều lên cái phần thịt này. Và đong vào đây 2 muỗng canh nước xì dầu đen, tức là nước hắc xì dầu đấy các bạn ạ, để chúng ta lấy cái phần màu. Mình sẽ đong vào đây là 120ml rượu xào, còn gọi là rượu nấu ăn nhé các bạn. Đây là rượu nấu ăn, mình sẽ cũng cho vào đây. Còn đường nâu thì bây giờ các bạn mang đi thắng đường cho nó tan ra, có một màu nâu nâu là được, không cần phải thắng kỹ quá giống như là nước Hàn. Các bạn chỉ cần việc đun chảy cái đường nâu này ra và các bạn đổ vào cái nồi thịt kho này. Các bạn bắt chảo nóng và chúng ta cho 1/2 của 100g đường nâu, tức là nửa lạng đường nâu thôi các bạn nhé. Chúng ta sẽ cho vào đây để chúng ta đun chảy cái phần đường nâu này lên, và chúng ta đổ vào trong nồi thịt chúng ta kho. Đường đã nóng và chuẩn bị đã tan chảy gần hết rồi, các bạn nhớ đảo đều nhé, tránh để đường bén và khét. Chúng ta chỉ cần đảo cho đường tan hết ra mà thôi. Xin lỗi các bạn, hồi nãy lúc đầu mình có giới thiệu là mình nói là 100g đường nâu, nhưng mà không phải, đó là chỉ là 1/2 của 100g đường nâu, tức là nửa lạng đường nâu các bạn nhé. Và chúng ta đun chảy lên như thế này, và chúng ta tắt bếp. Chúng ta để phần thịt này lên, chúng ta đun. Và bây giờ mình sẽ cho cái phần đường nâu này vào trong nồi.
Chúng ta làm cái đường nâu này nó lên màu rất là đẹp, gần như là màu caramel vậy các bạn ạ. Chút nữa nước nóng đun sôi lên thì cái phần caramel này nó sẽ chảy ra nhé các bạn. Và bây giờ chúng ta đậy vung, chờ cái nồi thịt kho của chúng ta sôi lên. Và sau đó chúng ta hạ nhỏ lửa thật liu riu. Chúng ta đun thịt trong vòng 1 giờ đồng hồ các bạn nhé. Và sau 1 giờ, và bây giờ mình sẽ hớt bỏ bớt cái phần bọt ở trên đi. Và sau đó các bạn giảm nhỏ lửa nhé. Chúng ta hớt bỏ cái phần bọt này đi cho cái thịt của chúng ta sạch. Cái phần đặc biệt của cái thịt kho này rất là thơm, bởi vì nó có cái rượu xào chúng ta cho vào đây, chúng ta kho lẫn, mùi vị rất là tuyệt vời. Và bây giờ chúng ta chỉ cần đun lửa liu riu như thế này thôi, và chúng ta sẽ đậy vuông vào. Ta đun trong 1 tiếng nhé các bạn. Đây là thịt sau 1 giờ mình đã đun như thế này. Và bây giờ mình sẽ lật cái phần thịt này lên để cho cái phần bì xuống dưới nha các bạn. Chúng ta đun thêm 30 phút nữa. Lúc này thịt cũng đã mềm rồi nhưng mà vẫn chưa đạt được cái sự tan chảy ở trong miệng các bạn ạ. Vì vậy chúng ta phải nấu thêm nửa tiếng nữa, và chút nữa chúng ta lại hấp thêm 1 tiếng rưỡi nữa. Tổng cộng là chúng ta nấu là 3 giờ đồng hồ các bạn nhé. Bỏ ra cái thời gian nấu hơi lâu, nhưng mà chúng ta thu được cái kết quả là món thịt của chúng ta rất là tuyệt vời. Các bạn lật nhẹ nhàng để thịt không bị vỡ ra. Và như vậy là cái phần bì đã lật xuống dưới. Và bây giờ chúng ta lại đậy vung. Chúng ta om thêm 30 phút nữa. Bây giờ là đã được 1 tiếng rưỡi tất cả tổng cộng. Và mình đã chuẩn bị một nồi hấp bên cạnh. Nếu như các bạn nhà nào mà có nồi hấp ấy mà sâu hơn thì các bạn có thể đặt cả cái nồi này vào trong đây chúng ta hấp luôn. Nhưng mà vì cái nồi của nhà mình đây nó không được sâu mà nó không vừa cả cái xoong này ạ, thì bây giờ mình lại phải chuyển cái phần thịt ấy sang cái tô này. Và mình sẽ đặt vào trong lồng hấp. Mình hấp thêm 1 tiếng rưỡi nữa nhé các bạn. Và bây giờ mình sẽ chuyển cái phần thịt này sang tô. Bây giờ là thịt của chúng ta đã rất là đẹp rồi. Và chỉ cần chờ đợi thêm 1 giờ 30 phút nữa. Cái công đoạn cuối chúng ta hấp nữa mà thôi. Bây giờ mình sẽ vớt cái phần thịt này ra nhé. Bây giờ mình sẽ dùng cái muôi này mình múc ra bên ngoài. Và các bạn lại úp trở lại cái phần thịt này. Chúng ta lại ngửa cái mặt ra lên.
Và các bạn cứ múc ra như vậy và chúng ta đổ cả nước dùng sang bên cái tô này nhé. Đây là cái nồi hấp mình đun nước sôi rồi. Và bây giờ mình bê cái phần thịt này mình cho vào trong lòng hấp. Các bạn không cần phải bọc hoặc là đậy cái gì, các bạn chỉ cần việc đậy vung lên như thế này. Chúng ta tiếp tục hấp trong vòng 1 giờ 30 phút nữa các bạn nhé. Thịt khô của chúng ta sắp chuẩn bị được và bây giờ công đoạn cuối cùng là mình sẽ trần qua cái phần rau cải chip nhé các bạn. Mình cho vào đây một chút dầu ăn. Thả phần cải chip này vào. Các bạn luộc sơ qua phần cải này thôi nhé, các bạn không nên luộc kỹ quá. Chỉ cần sôi lên một cái là chúng ta sẽ vớt ra và chúng ta bày vào đĩa. Và sau một quãng thời gian khá là lâu và món thịt kho tàu của chúng ta đã xong. Và bây giờ mình sẽ bày vào đĩa. Ở đây là rau cải mình đã trần chín rồi và bây giờ mình sẽ xếp cái phần thịt này vào đây để chúng ta dùng thôi. Bây giờ là phần thịt của chúng ta rất là mềm và các bạn lấy ra nhẹ nhàng thôi. Bây giờ thì các bạn sẽ chỉ cần việc thưởng thức bởi vì đã rất là mềm rồi. Lấy ra thì hơi bị khó bởi vì thịt đã chín mềm nhừ. Chúng ta bỏ phần hành gừng ở phía dưới và chỉ lấy phần thịt ra mà thôi. Vì nhờ có cái sợi dây mình cột xung quanh này thì cái miếng thịt của chúng ta sẽ không bị vỡ. Rất là tuyệt vời. Khi thịt đã được xếp vào đĩa, chúng ta bày cái phần rau cải này lên xung quanh cái phần đĩa nhé các bạn. Khi ăn chúng ta ăn kèm với cả rau cải chip này cho đỡ ngán. Chúng ta xếp xung quanh cái đĩa thịt như thế này. Vừa có thịt vừa có rau, rất là hấp dẫn các bạn ạ. Khi phần rau cải và thịt đã xếp vào trong đĩa, ở đây là cái nước của thịt kho mình
chắt ra một chút và cho một chút bột năng. Các bạn cho một chút bột năng, các bạn hòa vào cái phần nước dùng cho hơi sánh lại một chút. Các bạn đun sôi lại và các bạn rưới đều lên phần thịt này nhé. Các bạn đun cho một chút xíu bột năng nữa thôi. Các bạn đừng cho đặc quá. Chỉ cần hơi sánh lại cái nước sốt như thế này là được các bạn nhé. Và như vậy là món thịt kho tàu của chúng ta đã xong. Tuy có làm hơi lâu thời gian một chút nhưng đổi lại chúng ta được một thành quả rất là tuyệt vời, rất là ngon. Các bạn hãy làm cho gia đình thưởng thức và hãy nếm thử món thịt tôm phô dâu này của người Hoa, rất là tuyệt vời để ăn với cơm. Chúc các bạn thành công với món thịt kho tàu này của mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bạn video tiếp theo nhé.